gì chị? Nói gì đâu. Cái gì đấy? Là viết thư tình gì đây? Cái gì đây? Đấy, Đơn là xin viết nghỉ thư việc. tình à? Đây chị cầm đi. Anh ký đi, còn chỉ là cái đơn xin nghỉ việc thôi mà, có cái gì đâu. Chị nghỉ việc cho em với cô Vân đến với nhau để cho ông em yên tâm hơn nữa. Anh còn đi theo làm gì nữa? Cái gì? Đo đạc cái gì đó, tôi không đồng ý. Không có nghỉ việc, nghỉ gì hết. Tôi nói cho cô biết nhá. Cô nhận nghỉ là đúng Tất rồi. cả là tại cô đấy.
con gái mình từ hôm qua cũng thấy buồn buồn đến bây giờ, chắc là vì cái chuyện cháu Mùi, mình thấy thương quá nhỉ. Nấu cơm đi, con gái luôn không chịu ăn cơm, nhiều cơm nhiều quá, đấy thì nấu đầu cuối rồi mình ăn rồi. Thấy con gái buồn thế này, mình thấy lo quá, không biết làm thế nào được. Được rồi, bữa này có cả ngò lớn, luồn vào cái đất thì ăn ngon lắm nhỉ, thêm ăn nữa, ăn khỏe. Từ hôm qua tới giờ mẹ cứ thấy con buồn buồn, có phải buồn vì chuyện của cháu Mùi không con? Đúng là vì chuyện cháu Mùi này. Nghĩ thấy thương con gái quá, không biết giúp thế nào đây.
con ạ, không phải buồn đâu, chuyện đâu sẽ có đó thôi. Tại mẹ con nhà mình nghèo quá, không xứng với nhà cháu mình là đúng rồi, không phải buồn đâu. Vì đã mẹ con mình đã nghèo mình cũng phải chấp nhận thôi con ạ. Mẹ cũng không phải không biết là khuyên con thế nào nữa. Mọi chuyện cũng do con quyết định. Cứ ở với mẹ ở như thế thôi, con không phải buồn đâu nhé. Trước những chuyện to hơn con còn vượt qua được, bây giờ chuyện nhỏ mẹ nghĩ chắc con vẫn vượt qua được thôi. Chịu khó nhé con nhé, cố gắng thôi. Hãy nghe lời mẹ nhé, con gái của mẹ. Mẹ thấy con không buồn là mẹ thấy vui rồi, thế mẹ mới thấy yên tâm chứ. Với lại hôm nay con không đi làm à? Không làm thì ở nhà nghỉ. Hôm nay mẹ thấy con buồn đấy, thì mẹ cũng buồn theo con đấy. Mẹ thấy con cười tươi rồi, mẹ mới thấy vui. Đấy, con gái của mẹ phải cười tươi với mẹ như thế cơ, mẹ mới thấy vui. Cố gắng lên nhé, không sao đâu, ở với mẹ nó vui. Có mẹ thương lắm mà con, mẹ thương con lắm đấy. Con ở nhà nhé, mẹ đi chồng ngồi nhé. Không, ít thôi, mẹ tự chồng, con ở nhà. Lát nữa là mẹ đi được một lúc xong con nấu cơm cho mẹ là được rồi nhé, con gái nhé. Không, ít thôi, mới thử dụng với bé mẹ thử chồng. Hôm nay mà con được nghỉ mẹ cho con ở nhà nghỉ nhé. Đấy, phải nghe mẹ nói, phải nghe lời mẹ mới thấy thương con phải nghe lời mẹ nhé. Mẹ đã bảo con ở nhà rồi, hôm nay con được nghỉ mẹ phải cho con ở nhà nghỉ. Xong một lát nữa là mẹ đi lâu lâu một lúc là con nấu cơm cho mẹ là được rồi. Lúc mẹ đi làm đi trồng ngô về là có cơm ăn là được rồi. Mẹ thích ăn cơm con gái nấu ấy nhé. Con phải cười tươi như thế mẹ thích lắm đấy, mẹ thấy vui, cũng vui như con ấy. Thế con ở nhà nhé, mẹ đi trồng ngô. Con nhớ là mẹ đi được một lúc là con nấu cơm cho mẹ là được rồi. Mẹ đi nhé.
Vân này, Vâng. bây giờ cái mặt bằng thì đào xong rồi. Mai kia cô cho người về dọn ngay cái chỗ để đường đi nhá. Cô để như này đâu? Tại sao hôm trước cô lại để như vậy? Hôm trước trời mưa, đất ở đây nó dính không xúc được thì em để thế thôi. Bây giờ không xúc được thì mình phải tìm cách mà khắc phục chứ. Hoặc là lấy thẻ cam đào để như này à? Để như này người dân lại nói cho. Này phải rút kinh nghiệm nhá. Ngày mai trong vòng ngày mai cô phải cho người về khắc phục ngay chỗ này nhá. Kiểu đất nó trôi đến tận kia kìa. Đấy, cho đào thoát hết sang bên của mình đi. Đấy cô xem. Bây giờ đất nó bồi hết lên vào cái rãnh này rồi. Bây giờ nước thải sinh hoạt của người dân có trôi được không? Đây, rác đây này. Cô để này mà được à? Cô phải dọn đi chứ. Mai em cho người về xúc. Trong một ngày mai nhá, nếu mà cô làm không xong là tôi cho cô xuống làm đấy nhá. Vâng. Làm ăn tắc trách cầu thả. Làm việc thế à? Mai em không làm được, em khác bố trí người mà. Anh lo gì? Bố trí người cái gì? Ngày mai anh đến kiểm tra mà không thấy dọn nữa. Anh lấy cuốc sẻng về cho em tự đào đấy. Mà cái công trình này trước không phải anh giao cho cô Nhật à? Sao bây giờ cái gì cũng bảo em thế? Mà cái cô Nhật này hôm nay cũng chưa thấy đi làm đâu nhá. Anh cho cô Nhật nghỉ hơi lâu rồi đấy. Thì chị Nhật dạo này bị ốm nhiều nên là anh cho chị Nhật nghỉ ở nhà một thời gian thôi, có cái gì đâu. Sao em cứ phải ghen tị với chị Nhật thế nhỉ? Cái cô Nhật này ốm một tí thôi mà anh cho nghỉ lâu thế. Nghỉ lâu cái gì? Có vài hôm thôi mà. Sao em... Anh bảo em làm việc thêm một chút thôi mà em cứ cằn nhằn thế nhỉ? Thế này á, mấy đứa anh mà tính lương đủ cho cô Nhật là em không nghe đâu đấy. Anh phải chịu lương đi. Ngày nào đi làm thì mới được tính. Nhưng mà chị Nhật nghỉ có bảo hiểm chứ đâu phải là nghỉ không đâu. Với cả một phần anh cho nghỉ phép nữa. Nên là không bị trừ tiền đâu. Thế có những hôm em ốm thì em có được nghỉ đâu. Em ốm, khi nào mà em ốm thật thì anh vẫn cho em nghỉ bảo hiểm hoặc là nghỉ phép mà. Với cả cô ấy, ốm cái gì đâu. Khỏe như trâu ấy, suốt ngày toàn bảo ốm ốm. Sau này lúc sau lại thấy đăng ảnh đi chơi, đi mua sắm với bạn bè rồi. Ốm cái gì? Em chả ốm suốt đây, chẳng qua em không thích nói chứ. Em vẫn cố đi làm đấy. Em mà ốm thật mà không đi làm thì ở việc công trình thì ai làm cho anh? Thôi không nói chuyện này nữa. Chuẩn bị đo đạc đi. Đây, hôm trước em cho người đào rãnh thoát nước ấy, không thì cái khu này chẳng ngập hết à? Nhưng Có mà phải- sao đào cái ranh giới kiểu gì mà cong này? Thì ranh giới nó vốn dĩ nó như thế rồi, cong gì nữa? Theo Mấy bản hôm- vẽ anh thấy là nó thẳng mà đâu phải là cong này đâu. Mấy hôm nữa, Em bảo mọi người làm kiểu gì đây? mấy cái hôm này thì- nữa nếu mà ấy thì... Cái này thì chả lấn vào bên phần đất của mình hàng 30-40 phân à? Em ra đây em nhìn xem. Đây, Đâu, lấn vào mất 30-40 phân rồi. Cô xem, cái chỗ giữa này cong như thế này mà chấp nhận được à? Đây này, chỗ này này. Đáng lẽ ra thẳng ra nó phải đến tận chỗ này chứ. Sao cô lại làm như vậy? mấy hôm cho người bạt sang bên kia một tí là đường mà, có gì đâu. Thì máy cuốc nó có phải là con người đâu mà làm được thẳng. Mấy hôm cái gì? Cô kiểm tra không được thì cô phải làm ngay chứ. Bây giờ để như này xong rồi mai kia chủ nhà đến người ta bắt đền thì cô chịu trách nhiệm nhé. Cái đất này đâu phải là rẻ tiền đâu. Anh nói chuyện hay thật đấy. Hôm nọ anh dẫn cô Nhật về đo đạc ở đây cho người ta đào, xong bây giờ lại đến lúc cong như thế nào thì lại đổ tội cho em à? Nhưng mà lúc đấy tôi đã bàn giao cho cô đầy đủ rồi mà. Sao cô lại giờ lại bảo là không biết là như nào? Hả? Thế Bàn sao cái giao lúc đâu. nhận bàn giao cô lại cứ vâng. Bảo là em hiểu rồi, em biết rồi. Tôi có hỏi lại rõ ràng là có chỗ nào là còn chưa hiểu không? Có chỗ nào mà thắc mắc không thì cô bảo là không. Cô biết rồi cơ mà. Em có được đo đâu. Hôm đấy anh khác với cô Nhật khác đo chứ. Em chỉ về đây giám sát mọi người đào thôi chứ em biết đâu. Thế cô nhận bàn giao kiểu gì đấy? Hả? Em biết đâu ấy. Anh đi hỏi cô Nhật đi. Làm ăn như này xong rồi bây giờ còn bảo em không biết đâu à? Ốm có tí mà nghỉ mấy ngày. Đến lúc người ta cần xác minh xác nhận thì chả thấy đâu. Thế Giờ tại- này bao nhiêu giờ rồi còn chưa thấy đi làm. Thế tại sao cô không hỏi tôi? Hả?
Đây này, bây giờ cong như này chủ đất đến người ta bắt đền thì cô làm thế nào? Em chịu thôi. Anh đi hỏi cô Nhật đi. Thấy ốm một tí mà nghỉ lâu như thế này à? Trốn việc à? Trốn việc cái gì? Cô lại bắt đầu ghen tị với chị Nhật rồi đấy. Chả thế, em thấy chỉ có trốn việc thôi chứ làm gì mà ốm có một tí thôi, có phải đi làm cái gì vất vả lắm đâu, chỉ đi giám sát thi công thôi còn không làm được. Trong khi đó cái bản vẽ đấy cô Nhật mới thấy chứ em có thấy đâu. Thế tôi đưa cả bản vé cho cô lấy đâu rồi? Em có thấy đâu, hôm đấy anh đưa lúc nào em không biết. Ôi rồi. Thế không thấy bản vẽ mà cũng không hỏi. Đấy hôm trước anh bảo là anh bảo em là đào theo cái đống đất này, thì bây giờ cái đống đất này đào đi rồi thì nó chặt thẳng qua đây à, cái ranh giới này còn qua đâu nữa à? Chẳng nhẽ sang bên kia thì trả vào nhà người ta rồi còn. Nhưng mà cô đào cũng phải đào thẳng chứ, bây giờ đào cái ranh giới kiểu gì mà cong như con giun thế này. Nhưng mà cái này nó chỉ chênh nhau mấy phân thôi mà, mấy nữa mình lấy cuốc sèn mình sửa lại là được. Mấy phân lỡ đâu mấy nữa nhà bên kia người ta đòi để nguyên như này thì làm nào, xong rồi lại xảy ra tranh chấp. Đến lúc đấy cô chịu trách nhiệm được không? Hay là cô có đền cho chủ nhà được không? Em biết đâu, anh đi mà hỏi cái cô Nhật đấy. Lại Hôm Nhật- đấy rõ ràng anh với cô Nhật ở đây đo rồi cho người ta thi công. Xong bây giờ cô Nhật quay ra ốm lại không ra đây làm việc, lại đổ lỗi trách nhiệm cho em. Như thế này thì em ở đây gánh trách nhiệm cho cô Nhật à? Gánh trách nhiệm cái gì? Anh bàn giao em không hiểu thì em phải bảo chứ. Bây giờ em cứ vâng vâng dạ dạ xong rồi em cứ cắm đầu làm. Đến lúc sai thì lại bắt đầu đổ lỗi cho người khác. Em tưởng anh với cô Nhật làm xong xuôi rồi, em chỉ việc ở đây giám sát cái máy thôi chứ em có biết là ranh giới như thế nào đâu. Thế bình thường thì cô đi làm cô giám sát cái gì đấy? Hả? Cô đi không phải đi giám sát người ta làm đúng hay sai à? Hay là đi giám sát cái điện thoại xong là lên mạng check in các thứ xong mua đồ các thứ? Hả? Cô làm việc kiểu gì đấy? Em làm việc tốt thì anh có thấy đâu. Anh thì toàn xoay những cái việc, có lúc mà em rảnh rỗi thì anh mới xoay chứ. Thế có lúc mà em đi làm vất vả nắng mưa ngoài trời kia, thay cô Nhật kia anh có nhìn thấy không? Bây giờ đi làm thì phải có trách nhiệm nhé. Em nắng mưa một tí thì có làm sao đâu. Mà chị Nhật bị ốm như này anh nhờ em làm giúp có một chút thôi mà sao em cứ phải khó chứ nhỉ? Một chút cái gì, em làm từ hôm trước đến giờ rồi. Từ cái lúc làm việc với cô Nhật ấy, em thiệt thòi lắm rồi đấy. Thiệt cái gì? Làm bao nhiêu việc hộ cô Nhật kia, đến lúc lĩnh lương cô Nhật có chia cho em không? Hộ Đồng cái nghiệp gì? với nhau anh nhờ em làm một chút mà em càu nhàu ấy nhỉ? Em hộ cô Nhật cả tháng nay rồi đấy, không phải là hộ một chút đâu đấy. Cả tháng thì Em đã hộ như thế rồi, anh không biết ơn thì thôi. Đằng này còn trách em quay ra, lại còn bảo em tự chịu trách nhiệm về cái khu đất này á, em không biết đâu đấy. Anh với cô Nhật khác đo chứ. mà em hộ thì em cũng phải làm cho có trách nhiệm rồi chứ. Anh bảo em đến giám sát thay chị Nhật mà em làm như này à? Đây này, cái ranh giới em đào cong này. Cái đường kia ở lề đường kia sao toàn bùn đất kia không dọn đi. Em chịu thôi, em chỉ về giám sát máy thôi. Còn cái ranh giới các thứ thì em không biết đâu. Công trình mình làm thì mình phải dọn dẹp cho sạch sẽ chứ. Sao lại Em làm như chịu thế? thôi. Hôm đấy em không ở đây, hai người khác tự về đây đo đạc các thứ cho máy vào đào chứ em có biết đâu. Bây giờ quay ra như kiểu em tự đo không bằng ấy. Bây giờ ấy cái khu này em không biết đâu, em không chịu trách nhiệm đâu. Bản vẽ như thế nào em còn chả thấy nữa. Anh tự đi bảo cô Nhật vào đây chịu trách nhiệm đi, em chịu rồi. Thua rồi ấy. Đấy. Nói đến chuyện chị Nhật tôi lại thấy bực mình rồi đấy. Hôm qua tại sao cô lại dẫn ông nội của tôi lên nhà chị Nhật làm gì? À, Em có dẫn đâu. Em nghe ông bảo là anh tự dẫn cô Nhật về nhà ra mắt ông mà. Xong ông muốn đi xem nhà cô Nhật như thế nào ấy. Nhưng ông lại không biết nhà cô Nhật ở đâu. Ông mới gọi em xuống dẫn ông đi chứ. làm gì có chuyện đấy. Ông nội tôi không có rảnh như thế đâu. Chắc chắn là do cô nói xấu gì xúi giục ông lên đấy kiểm tra xem gia đình chị Nhật như nào thôi. Tất cả là tại cô đấy. Em có xúi đâu. Hôm qua anh bảo em đi giám sát công trình ở bên kia thì em đang ở đấy thôi. Thì lúc đấy ông gọi cho em còn không biết ông gọi có chuyện gì đấy. Không tại cô thì không có chuyện đấy xảy ra đâu. Tự nhiên Anh cô làm như em rảnh lắm đấy. Em nhiều việc lắm, em có thời gian để quan tâm đến chuyện nhà anh đâu. tại sao hôm trước cô lại xuống mách với ông nội tôi bảo là tôi có tình cảm với chị Nhật rồi các thứ. Cô còn nói xấu chị Nhật nữa. Thì lúc đấy ai bảo anh bỏ bê em làm gì, anh không quan tâm em thì em chỉ đi nói với ông như thế thôi. Đấy.
Câu trước vừa bảo là không quan tâm đến chuyện nhà tôi mà câu sau cô lại bảo là tại tôi. Cô đúng là cái người nói thế nào cũng được. Bây giờ em chả quan tâm đến chuyện nhà anh đâu. Anh thích yêu ai lấy ai kệ anh thôi. Bây giờ cô gây ra chuyện như này xong rồi cô lại bảo là không quan tâm. À, cô gây ra chuyện xong rồi cô chối bỏ trách nhiệm luôn à? Em có gây ra chuyện gì? Em chỉ hôm đấy thì em tình cờ nhớ ra thì em đi thăm ông, đi ra đấy thì em buông miệng nói ra thôi. Chứ em có suy nghĩ gì đâu. Thăm cái gì? Tôi nghĩ chắc chắn là cô cố tình ra đấy để mách lèo với ông ấy. Tôi còn lạ gì với người cô nữa. Mách cái gì? Lúc nào cũng đi nói xấu người khác. Em chỉ nói như thế thôi. Rõ ràng nhà cô Nhật như thế nào thì em nói như thế đấy thôi mà. Có gì đâu, sai trái gì đâu. Cô còn không thêm dầu vào lửa tôi mới thấy lạ đấy. Em chỉ nói mỗi lần đấy thôi mà. Anh cứ nhắc đi nhắc lại làm gì nhỉ? Anh bảo về cô Nhật đến như thế cơ à? Nói mỗi lần đấy cái gì? Khoảng 3-4 lần liền. Xong rồi hôm sau lại sau cái hôm mà cô xuống nhà trong trang trại của ông nội tôi để mách lẻo, xong hôm sau cô lại còn đi ra nhà tôi để mách lẻo ông nội cái gì nữa. Cô nói đi. Có mách lẻo gì đâu. Anh cứ hỏi nhiều thế nhở, em còn chẳng nhớ là em nói cái gì luôn ấy. Không tại cô ấy thì làm gì có chuyện này. Cô Nhật mà đã tốt thì sợ gì, em nói mấy câu đấy thì đáng đến đâu đâu mà. Nhưng mà tại cô thì ông nội tôi mới tỏ thái độ với chị Nhật như thế chứ. Chứ làm không thì làm sao mà ông nội tôi lại đi điều tra cái thân thế của chị Nhật làm cái gì. Ông nội tôi có phải là người xấu đâu. Chả qua là qua cái lời kể của cô thì ông nội tôi mới không thích chị Nhật thôi chứ. Cái thân thế của cô Nhật ấy mà tốt ấy thì cả ông nội có đi điều tra đến mấy thì cũng chả sợ gì đâu mà. Nhưng mà phần lớn là cũng tại cô nói xấu nên là ông nội tôi mới không thích chị Nhật thôi. Có khi mai em nói như thế ông nội còn biết để mà xem xét cái tình cảm của anh ấy chứ. Mai anh còn cảm ơn em mà, có cái gì đâu. Xem xét cái gì? Hôm qua ông nội lên còn nói cả chị Nhật kia kìa. Nói có mấy Cô vừa câu lòng chưa? mà. Nói có mấy câu có cái gì đâu. Mấy câu cái gì? Cứ như anh ấy. Thế đổi lại nếu mà nói cô như thế thì cô chấp nhận được không? Ui, em mà tốt đẹp thì em chả sợ gì. Mà hôm đấy ông nói có mấy câu như thế mà anh cũng để bụng à? Tại sao không để bụng? Nếu mà ông nội nói cô thì tôi còn chấp nhận được. Ông nội đi nói chị Nhật như thế thì tôi không chấp nhận đâu. Em cũng là như con cháu của ông rồi, ông còn biết em từ nhỏ rồi, có cái gì mà nói em đâu. Biết từ nhỏ cái gì? Chả qua là bây giờ ông nội không tiếp xúc với cô nhiều nên là ông không hiểu được cái tính cách của cô thôi chứ. Ông nội mà biết tính cách của cô như thế còn lâu ông nội mới thích. Tôi nói cho cô biết. Em thấy anh ấy còn mê muội rồi đấy. Mê muội cái gì? Quá mê muội cô Nhật rồi đấy. Trước đây anh có như thế đâu, từ khi gặp cái cô Nhật kia chả biết hai mẹ con cho cái gì cho anh ăn nữa. Bủa mẹ thuốc lũ gì nữa, suốt ngày bênh bênh, suốt ngày nhà người ta kia hổ việc này việc nọ. Anh không thấy ngượng à? Không thấy ngại à? Ngại cái gì? Tôi rảnh thì tôi đi giúp thôi, có cái gì đâu. Trong khi đó ông nội kia, trang trại đầy việc kia anh không về hộ đi, những cái ngày nghỉ ấy. Toàn đi ra nhà cô Nhật kia, có lúc đi bán rau bán quả được bao nhiêu lắm, 10.000 chứ mấy. Làm như đúng rồi ấy. Mà nói từ nãy rồi, em thấy mệt lắm rồi đấy. Anh có đo không? Là như thế nào không? Không là em đi về đấy. Còn thái độ với tôi à? Đây, thước đây. Đo đi. Thì anh đo đi, em hộ anh kéo cho. Ra đây đo đi, tôi kiểm tra. Đấy, đo từ mép ranh giới này kéo sang bên kia. Để xem có đủ diện tích không. Kéo đi. Tí mà không đủ diện tích thì cô biết tay tôi đấy. Tôi nói trước cô biết. Giám sát thì làm ăn tắc trách. Kéo vừa thôi chứ hỏng thước. Kéo tiếp đi. Kéo đi, đứng đấy. Kéo đi. Hết cỡ rồi. Tiếp đi. Đứng đấy làm gì nữa? 15 mét.
Ơ, Chị Nhật. cô chị Nhật đến sao rồi. đến giờ này mới đi làm thế? Người ta còn làm được bao nhiêu việc rồi? Cô lại đấy. Chị Nhật, sau này chị đi Cũng muộn phải đấy. làm nhanh nhanh chứ làm việc đi chậm chạp thế. Nghỉ có mấy ngày thôi mà như kiểu là muốn nghỉ hẳn luôn đấy nhỉ? Nếu mà cảm thấy không làm được thì nghỉ hẳn luôn đi. Để tôi thay cả vị trí của cô luôn. Cô nói cái gì đấy? Cô im mồm đi. Anh ấy chiều quen cái cô Nhật này đấy. Nên là thích nghỉ thì nghỉ, thích đi thì đi à? Tôi bảo cô im mồm cô không nghe à? Cô nói cái gì nhiều đấy? Lúc nãy tới giờ cô đến đây đã làm được cái gì đâu. Vừa mới đo được 2 đoạn thước rồi cô bảo làm được cái gì? Thì cũng tại anh nói nhiều ấy. Đo không đo, nếu mà từ nãy mình về đến đây làm việc thì bây giờ còn đo xong ở đây sang công trình khác rồi. Không nhanh thế đâu. Anh cứ lèm bèm. Đấy cũng từ hôm nọ đấy. Cái cô Nhật này, cô với anh Mùi về đây đo cho người ta đào đất đây này. Bây giờ cái khu cái rãnh cái ranh giới kia cong một tí, anh Mùi từ nãy trách tôi đến bây giờ đây này. Tôi có được đo đâu. Lại đổ cho chị Nhật rồi đấy. Tôi đã nói thế nào rồi? Tôi đã bàn giao đầy đủ cho cô rồi. Tại cô nghe không hiểu mà cô cứ cắm đầu làm ấy chứ. Tôi đã dặn cô như nào? Bảo là chỗ nào không hiểu thì bảo tôi ngay chứ. Anh dạo này tâm trí để đâu ấy. Hôm đấy anh bảo em là về đây giám sát máy cuốc đào đất thôi mà. Anh có bảo em đo đâu. Việc đấy là việc của cô Nhật đấy, cô Nhật làm đi. Đo xem có đúng không. Anh Mùi từ nãy trách tôi đến bây giờ cái ranh giới kia cong có một tí thôi mà. Mai chỉnh lại một phát là được thôi mà, có gì đâu. Cô nói nữa xem nào. Hôm đó rõ ràng là tôi đã bàn giao cho cô đầy đủ tất cả công việc ở đây. Cô phải giám sát và đo đạc xem cho công nhân đào cho nó đúng ranh giới. Xong rồi dọn dẹp hết tất cả các đất thừa mà mình thi công cơ mà. Tại sao bây giờ đến cô lại làm ngổn ngang này? Xong rồi ranh giới còn đào cong như con giun thế thì ai mà chấp nhận được? Em không biết đâu, bây giờ anh với cô Nhật đo lại xem có đúng như hôm đấy không. Em chịu thôi, em có được đo đâu, lần đầu tiên đo em có được đo ở đây đâu. Cô Anh... cầm cái thước đi mà đo. Đây cô Nhật cầm đi. Tôi không biết đâu. Còn Tôi chỉ dám bỏ trách nhiệm cho ai nữa tôi không chỉ biết. dám sát máy cuốc đào đất thôi, bao nhiêu xe đất cát thì bao nhiêu xe đất thì biết. Chứ anh bảo em là bây giờ bao nhiêu mét thì làm sao em biết được. Cô đo đi tôi không biết đâu. Anh đợt đấy cô với anh Mùi về khác làm thôi, tôi không biết. Tôi chỉ về giám sát đào đất máy cuốc kia thôi. Cô Vân ấy chỉ có chối bỏ trách nhiệm là giỏi thôi. Thế mà tôi nói ông nội không nghe, cứ lúc nào cũng tin cô. Nghe mấy cái lời dụ dỗ ngon ngọt của cô là bắt đầu cứ lúc nào cũng cháu Vân tốt, cháu Vân giỏi. Cô làm được cái gì? Làm việc chả đâu vào đâu. Cái này mà cô đi làm cho ông nội tôi á, có mà bị đuổi việc lâu rồi. Làm được cái gì á? Không có em làm ở đây cho anh á. Anh còn không làm được việc ấy chứ. Cái cô Nhật này có nói được đâu. Có những cái có hộ được anh cái gì đâu. Còn em nói đỡ cho, em làm hộ cho. Nếu mà không có cô ấy, tôi đã tuyển người khác có khi còn giỏi hơn cô đấy. Người khác thì cũng không bằng em được. Em làm việc bằng cả trình độ cơ mà, làm bằng cả cái tâm cơ mà. Có như ai kia đâu mà làm việc chứ không biết chứ, nói không biết nói đâu mà. Có ai như cô Nhật đâu mà. Dăm ba cái chữ mà đi làm thư ký cho anh ấy chỉ có chiếu cố thôi. Chứ mà xét về trình độ thì làm sao làm Cô được. cứ im ngay không? À. Cô đừng có nói nhiều nữa. Em Cái gì có nói gì đâu. Cái gì đấy, lại viết thư tình gì đây? Cái gì đấy? Đấy, Đơn xin nghỉ việc. Cái này chị viết cho ai đấy? Cái này của ai đây chị? Thư tình à? Sao chị lại viết đơn xin nghỉ việc làm gì? Cô đưa đây xem nào. Cái này đơn của cô Nhật đấy. Chị viết thật á? Mà nghỉ thế là đúng rồi còn. Cái này chị đùa em đúng không? Tại sao tự nhiên chị lại viết đơn nghỉ việc làm gì? Chắc là chị đang đùa em thôi đúng không? Chị đang làm bình thường mà tự nhiên sao lại nghỉ việc? Không, em không đồng ý cho chị nghỉ đâu. Chị cầm đi. Em không đồng ý cho chị nghỉ đâu. Chị cầm đấy đi. Đây chị cầm đi. Anh ký đi, còn chỉ là cái đơn xin nghỉ việc thôi mà, có cái gì đâu. Em cứ tưởng là thư tình ấy chứ. Đây bút đây anh. Bút cái gì mà bút? Tôi không đồng ý cho chị Nhật nghỉ đâu. Đây vào đây em ký Đây chị. cho. Ký cái gì?
Cô thích thêm dầu vào lửa không? Chị Nhật, nhưng mà tại sao chị lại viết đơn nghỉ việc này vậy? Đây cô Nhật không có trình độ nghỉ là đúng rồi còn. Cái này em nói rồi, em không đồng ý đâu. Chị cầm đi. Đây bút đây anh ký Bút đi. cái gì mà bút? Bút đi. Chị Nhật, em không đồng ý cho chị nghỉ đâu, em nói rồi. Nhưng mà tại sao chị lại viết đơn nghỉ việc này vậy? Chỉ là cái đơn xin nghỉ thôi mà, có gì đâu, anh ký là xong thôi mà. Không ký kết gì hết. Em thấy cô Nhật này không có trình độ, không có học vấn thì xin nghỉ là đúng rồi, anh còn Cô tiếc cái im gì? cái mồm đi, cô tránh ra nào. Anh còn nói tiếc cái Chị Nhật gì? đang làm việc ở đây rất tốt mà tại sao chị lại nghỉ như vậy? Chị thấy không phù hợp với công việc này ấy. Chị làm rất tốt mà, có gì đâu mà không hợp. Thôi, Cô bây giờ mới nhận ra. nếu mà vì lý do đấy thì thôi em không đồng ý đâu. Chị cầm đi, cầm cái đơn đi. Cô bây giờ mới nhận ra năng lực của mình à? Tôi biết từ đầu rồi, tôi khuyên cô nghỉ lâu rồi mà cô vẫn cố chấp đấy, vẫn làm đến bây giờ đấy. Cô thấy nhục mặt chưa? Tôi bảo cô im cơ mà. Chị Nhật, em không đồng ý đâu. Không, em không ký đâu. Em đã nói rồi mà. Em không đồng ý cho chị nghỉ đâu. Đây chị cầm lấy cái đơn đi về đi, không em xé bây giờ đấy. Có cái gì mà tiếc thế nhỉ, để em ký Đưa đây. cho. Ký cái gì mà ký? Cô bị làm sao ấy? Cô Nhật muốn xin nghỉ thì cho cô Nhật nghỉ đi. Còn làm đây làm gì nữa? Có biết gì đâu mà làm. Việc gì cũng đến tay em. Tôi không đồng ý đâu. Cô Nhật ấy Chị chỉ Nhật. mang tiếng là đi làm thôi chứ có làm được cái gì đâu. Tôi bảo cô im cơ mà. Bây giờ công việc của chị đang ổn định như này, có thu nhập. Tại sao chị lại nghỉ? Nghỉ đi thì chị định làm cái gì? Cô Nhật thì thiếu gì việc làm, nghỉ đi lại đi hái rau về bán cũng có tiền đâu mà. Có nhất thiết là phải làm ở công trình mới có tiền đâu. Tôi Có bảo biết cô làm im. việc gì đâu. Cô đừng có nói nữa. Chị nghỉ việc cho em với cô Vân đến với nhau để cho ông em yên tâm hơn nữa. Không có chuyện đấy đâu chị ơi. Đấy, cô Em- biết điều như thế là tốt đấy. Cái chuyện đấy không bao giờ có thể xảy ra được đâu. Em không đến với cô Vân đâu. Em đã nói rồi mà. Với cả chị đừng có nghĩ nhiều đến cái chuyện của ông em nữa mà. Hôm qua em đã dặn chị rồi. Với cả bây giờ công việc của chị đang làm rất tốt như này. Chị nghỉ đi rồi thì ai làm cho em được. Nếu mà chị nghĩ thế thì em không đồng ý đâu. Dạ. Chị quyết định rồi á. Nhưng mà không được. Chuyện này em không đồng ý. Em không cho chị làm thế đâu. Em nói rồi đấy. Cái này chị cầm về đi. Chị cầm đi. Cô Nhật không làm được nghỉ là đúng rồi. Chị Nhật, chị đâu ấy? Anh cứ như thế này Từ nên đã. cô Nhật mấy bao nhiêu việc toàn cho em làm đây. Chị Nhật, À, anh còn đi theo làm gì nữa? cái gì? Bỏ tay ra nào. Cô Nhật không làm được thì nghỉ, có cái gì đâu. Chị Nhật, Kệ cho cô Nhật nghỉ đi, anh còn cầm tiếc cái cái gì giấy nữa. này về đi, em không đồng ý đâu. Anh về đây đò đây với em xem nào. Cô làm cái gì đấy? Tự nhiên sao kéo tôi lại làm gì? Kệ cô Nhật đi. Đấy, bây giờ cô hài lòng chưa? Hả? Anh đi đâu với em đi, ở kia còn nhiều việc không To làm. đạc cái gì nữa, tôi không đồng ý. Không có nghỉ việc, nghỉ gì hết. Tôi nói cho cô biết nhá. Cô Nhật nghỉ là đúng Tất rồi cả là cô. tại cô đấy. Anh cũng vừa phải thôi. Chỉ là nghỉ việc thôi mà, thiếu gì người. Cô Nhật nghỉ là đi tìm người khác thiếu gì. Không Em tại- tuyển người còn giỏi hơn mà. Không tại vì cô đi mách ông nội tôi thì làm gì có chuyện chị Nhật xin nghỉ việc. Em đi tuyển người khác còn giỏi hơn cả cô Nhật. Tiếc cái cô Nhật làm cái gì nói Tại cô thì khó làm dễ như cho nào. chị Nhật nên là chị Nhật mới phải nghỉ đấy. Chắc chắn là từ cái lúc mà tôi chưa lên đến nhà chị Nhật là cô với ông nội của tôi đã nói cái gì rồi. Hôm qua đấy. Hôm qua cô nói cái gì cô nói ra đi. Em có nói gì đâu, em với ông đi ra đấy thì ông ngắm nhà cô Nhật. Ông bảo là nhà cô Nhật nghèo lắm, như thế này không hợp với gia đình của ông đâu. Ông chỉ nói thế thôi mà. Chắc chắn không chỉ có thế đâu. Cô nói cái gì cô nói ra đi. Nhanh lên. Em có nói gì đâu. Em còn đi ra đấy em còn chưa được nói cái gì, em chỉ nghe ông nói thôi. Cái mồm cô tôi còn lạ cái gì nữa. Chắc chắn là cô đã xúi giục ông tôi nói cái gì nặng lời với chị Nhật nên là chị Nhật mới như thế rồi. Tôi nói cho cô biết nhá. Mấy hôm nữa mà chị Nhật mà không đi làm nhá
cô tự chịu trách nhiệm với tôi đấy, tôi nói cô biết đấy. Cái việc của cô Nhật có cái gì đâu, em làm được tất mà. Không thì mai em đi tuyển người khác về thay cô Nhật còn giỏi hơn cô Nhật đây mà. Anh còn tiếc cái gì? Không có tuyển tiếc gì hết. Tất cả những công việc của chị Nhật trong thời gian trước mắt này, chị Nhật mà chưa đi làm được, tôi sẽ giao tất cho cô làm. Cô thích thân lười ưa nặng đúng không? Đã thế nhá, tôi cho cô làm tất để xem cô có làm được không. Nếu mà không làm được thì cô biết tay tôi nói trước cô biết đấy. Cái việc của cô Nhật thì có cái gì đâu, em thấy cứ đứng ở đấy ghi Đấy. có làm cái gì đâu. Mai tôi sẽ cho cô làm, cho cô ghi xem cô ghi được không. Nếu mà cô mà không ghi được thì cô biết tay tôi. Sai lệch chỗ nào thì cô chịu trách nhiệm nhá, cô đền luôn cho tôi nhá, tôi nói cô biết. Mà bây giờ cái chuyện này do cô mà ra đấy, cô xem cô thấy hài lòng chưa? Bây giờ chị Nhật đòi nghỉ việc đấy. Cô Nhật nghỉ là đúng rồi, em thấy còn nghỉ muộn ấy. Đúng Đáng cái nhẽ gì mà là đúng? nghỉ từ thời gian trước kia rồi ấy. Cô nghỉ việc mới là đúng ấy. Đáng nhẽ anh còn không được tuyển cái cô Nhật kia vào cơ. Anh tuyển cô Nhật đấy vào làm đây á, còn sai lầm ấy. Sai lầm cái gì? Sai lầm của tôi là tuyển cô vào đây làm ấy. Tất cả tại cô mà ra đấy. Thế sao trước khi em mới vào làm anh khen lên khen xuống thế? Từ lúc cô Nhật vào đây làm thì anh bắt đầu xảy ra chuyện thế. Thế nếu mà cô làm tốt thì xem ai chê cô. Cô cứ làm đấy. Đấy, chỗ này cô làm thế nào? Tôi giao cho cô quản lý mà cô làm này à? Đây, đất ở đường đây, không dọn. Còn cái ranh giới đào cong như con giun kia. Đấy Cô là nhìn những có chấp nhận được không? đấy là những việc của cô Nhật chứ không phải của em đâu. Thế tôi bảo cô giám sát cơ mà. Tôi là cấp trên của cô, tôi bảo cô cái gì là cô phải làm chứ. Giám sát thì em chỉ giám sát máy múc bao nhiêu xe, xong rồi đào rãnh xong thì về thôi, em có biết là như nào đâu. Chịu. Cô giám sát cái gì mà giám sát kiểu đấy? Thôi, bây giờ cô ấy đi vào đo đạc đi. Đây này. Em một mình sao đo được, anh với em đi đo đi. Anh đo cho em ghi như cô Nhật đây. Không có ghi cái gì hết. Đây, tất cả bảng số liệu đây. Cầm lấy. Đi đo đạc đi. Anh với em làm đi, cô nhà đo đi còn. Có mỗi cô Nhật nghỉ việc thôi mà làm như to chuyện lắm ý. Cái này chỉ là vấn đề nhỏ thôi mà. Vắng cô thì chờ vẫn đông, mai em tuyển người khác cho mà xem. Còn làm giỏi hơn cả cô Nhật rồi mà. Chả biết là chị Nhật giận mình cái chuyện gì nữa. Hay là tại hôm qua ông nội với cô Vân nên nói nặng lời với chị Nhật quá nên là Nhật mới xin nghỉ. Mà hôm nay chị Nhật đang giận như thế thì chắc mình nên quên chị Nhật cũng không có tác dụng đâu. Thôi, bây giờ đi về xem nào, xong rồi mai nên quên chị Nhật lại mới được. Còn cái cô Vân thì mình phải cho cô ấy làm nhiều vào, cho cô ấy biết mới được. Thích thân rồi nặng à.